Mấy hôm trước thì mình có ấp thử mấy cái trứng lạ lạ này nè, thêm mấy cái trứng cút lộn với lại hột vịt lộn á. Tới hôm nay thì banh hết trơn rồi, nhưng mà cũng nở ra được một con này nè. Con chim cút bé bé xinh xinh nhìn cũng dễ thương quá chừng chứ bộ. Y chang là cái con gà con luôn á, mà nó nhỏ xíu xìu xiu à. Để nữa mình nuôi lớn xem thử như thế nào ha. Đó giờ mình ăn chim cút nướng rồi, chứ chưa bao giờ mà gặp con chim cút lớn ở ngoài bao giờ luôn á. Để lần này mình thử nuôi xem như thế nào. Với lại nở ra được con này nữa nè. Nói chứ con này thằng bạn mình nó cho con chim cu con, nó cho 2 con mà mình tưởng đâu nó không có bay được chứ. Quay qua quay lại ba mất tiêu không còn, chán thiệt. Còn 3 con ếch này thì mọi người nói mình mới để ý á, ba màu y chang là cái cột đèn luôn, đỏ xanh